Xin chào các bạn trader. Khi mới bắt đầu giao dịch Forex, một trong những câu hỏi khó nhất đó là nên chọn sàn nào để giao dịch. Trong video này, chúng ta sẽ cùng so sánh sàn Xnet và sàn IC Market, hai cái tên cực kỳ nổi tiếng trong cộng đồng trader Việt Nam và thế giới. Tôi sẽ phân tích chi tiết về độ uy tín, loại tài khoản, split, đòn bẩy, tốc độ không lệnh, nạp, rút, hỗ trợ khách hàng. Và cuối video sẽ là gợi ý để các bạn mới bắt đầu có thể đưa ra lựa chọn sàn phù hợp nhất. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta lướt nhanh một chút thông tin tổng quan về sàn Xnet và sàn IC Market. Sàn Xnet được thành lập vào năm 2008, có giấy phép từ FCA của Anh, SISEC ở châu Âu và một số những cái giấy phép hoạt động tài chính khác. Xnet nổi tiếng với split thấp, đòn bẩy siêu cao và nạp rút nhanh chóng. Với sàn IC Market thì nó được thành lập vào năm 2007 tại Úc, được quản lý bởi ISIC của Úc, SISEC, FSA CJ. IC Market nổi tiếng với môi trường giao dịch ECN chuẩn, split cực thấp và tốc độ khớp lệnh siêu nhanh. Cả hai đều là những sàn top đầu thế giới nhưng lại có những thế mạnh khác nhau, đặc biệt khi nói đến những người mới bắt đầu. Chúng ta cùng đi so sánh chi tiết các cái sàn theo các tiêu chí khác nhau. Thứ nhất là cùng đánh giá trên cái tiêu chí về độ uy tín và quản lý. Cả sàn Xnet và IC Market đều có giấy phép từ các cơ quan quản lý tài chính uy tín. Có nghĩa là nó đều là những cái sàn có giấy phép hoạt động đầy đủ và chúng ta giao dịch ở trên đó thì hoàn toàn có thể yên tâm được. Điều khác biệt ở đây đó là Xnet có cộng đồng trader Việt cực kỳ đông, hỗ trợ tiếng Việt mạnh. IC Market thì thiên về trader chuyên nghiệp. Nếu bạn là người mới bắt đầu thì xét trên cái tiêu chí này, cả hai sàn đều an toàn, nhưng Xnet có vẻ dễ tiếp cận hơn nhờ hệ thống hỗ trợ bản địa hóa. Về loại tài khoản và yêu cầu nạp tiền, Xnet có nhiều loại tài khoản, từ tài khoản Standard đến tài khoản Pro. Nhóm tài khoản Standard thì nó yêu cầu cái số tiền nạp rất là nhỏ, từ 1 đô. Nhóm tài khoản Pro thì cái lần nạp đầu tiên nó yêu cầu tiền nạp tối thiểu là 200 đô, nhưng mà ở sau đó thì cái số tiền nạp tối thiểu tiếp theo nó có thể là nhỏ hơn. Với sàn IC Market thì nó tập trung 3 cái loại tài khoản, đó là tài khoản Standard. Với tài khoản Standard này thì nó có split cao hơn một chút nhưng mà không có commission. Tiếp theo đó là tài khoản Raw Split trên nền tảng MetaTrader 4 và MetaTrader 5. Và tiếp theo nữa đó là loại tài khoản Raw Split trên nền tảng Ctrader. Cũng là Raw Split nhưng mà cái quản lý cũng như là phí giao dịch nó hơi khác nhau một chút. Các cái loại tài khoản Raw Split trên sàn IC Market thì các bạn cũng có thể nạp với cái số tiền tối thiểu đó là lớn hơn hoặc bằng 200 đô cho lần nạp đầu tiên. Và những cái lần sau thì cái số tiền nạp đó nó cũng sẽ là nhỏ hơn. Về cái tiêu chí này thì điểm cộng cho Xnet là bạn có thể bắt đầu với số vốn cực nhỏ. IC Market thì phù hợp hơn với trader muốn đi đường dài, vốn tối thiểu khoảng 200 đô trở lên. Đánh giá về split và phí giao dịch thì tài khoản Standard trên sàn Xnet split từ 0.3 pip. Với tài khoản Raw Split hoặc là tài khoản Zero trên sàn Xnet thì split từ 0 pip nhưng mà nó lại có tính thêm phí commission. Với tài khoản IC Market Raw Split thì split các cái sản phẩm là từ 0 pip, commission thì từ 6 cho đến 7 đô trên một lot. Nhìn chung về các cái sản phẩm ở trên hai sàn này thì split trên sàn IC Market có cạnh tranh hơn một chút và nó rất là phù hợp với những người giao dịch scalping. Tuy nhiên với người mới thì Xnet Standard là dễ dùng, minh bạch và không bị sốc vì commission. Đôi khi các bạn mới thực hiện một cái lệnh giao dịch, các bạn nhìn thấy cái phí commission nó là 6-7 đô gì đó thì có lẽ là các bạn cũng sẽ không thấy thoải mái lắm, đúng không ạ? Tuy nhiên, nếu các bạn đã làm quen với thị trường rồi và các bạn tìm hiểu kỹ về các cái sản phẩm cũng như là các cái phí giao dịch thì các bạn sẽ thấy được là tổng lại thì thực chất là trên sàn IC Market nó có tính thêm cái phí commission nhưng tổng phí nó sẽ là nhỏ hơn so với sàn Xnet đấy ạ. Ngoài hai cái phí này thì các bạn còn để ý thêm một chút nữa, đó là cái phí qua đêm. Thì trên sàn Xnet nó lại có một cái lợi thế, đó là những cái lệnh qua đêm thì rất là nhiều những cái sản phẩm ở trên đó được miễn phí phí qua đêm. Đánh giá về đòn bẩy và margin thì Xnet nổi tiếng với đòn bẩy không giới hạn. Đòn bẩy nó cung cấp rất là lớn, có thể là 1/2000 hoặc là thậm chí không giới hạn. Tất nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể mở tài khoản với những cái đòn bẩy nhỏ. Với sàn IC Market thì đòn bẩy tối đa nó là 1/1000. Với người mới thì đòn bẩy lớn của sàn Xnet là cơ hội nhưng nó cũng là rủi ro. IC Market thì an toàn hơn vì nó hạn chế cái đòn bẩy mắc này. Về tốc độ khớp lệnh thì sàn IC Market được coi là một trong những sàn ECN có tốc độ khớp lệnh nhanh nhất, cực phù hợp cho scalper và EA. Scalper tức là những người giao dịch với phong cách giao dịch rất là nhanh,
Đấy, các bạn vào lệnh có thể là một vài giây sau hoặc là một vài phút sau các bạn đã cắt lệnh rồi. Thế còn EA tức là sử dụng robot giao dịch. Đấy, các cái con robot giao dịch thì nó giao dịch tự động và có thể là hoạt động 24/24. Chính vì việc nó thực hiện các cái lệnh giao dịch một cách tự động như thế cho nên khi mà sàn có tốc độ giao dịch nhanh thì nó sẽ rất là phù hợp. Với sàn Xnet thì tốc độ khớp lệnh cũng nhanh nhưng thiên về ổn định và khối lượng giao dịch lớn. Khi có tin tức mạnh thì sàn Xnet thường là có trượt giá hơn so với sàn IC Market. Sàn IC Market thì giao dịch rất là ổn định, kể cả trong những cái lúc có tin mạnh các bạn nhé. Về tiêu chí này thì với những cái người mới không cần tốc độ khớp lệnh quá pro thì bạn hoàn toàn có thể chọn đến sàn Xnet. Nhưng nếu sau này bạn dùng robot thì IC Market sẽ có lợi thế. Về tiêu chí nạp rút và hỗ trợ khách hàng thì đây chính là một cái điểm vượt trội của sàn Xnet. Xnet hỗ trợ nhiều cổng nạp rút nội địa Việt Nam, ví dụ Vietqr, Vietqr Pay, Internet Banking, vân vân. Và sau khi các bạn thực hiện cái lệnh rút tiền thì gần như ngay lập tức tiền sẽ về trong tài khoản của các bạn. Và các bạn hoàn toàn có thể thực hiện các cái lệnh rút tiền vào các cái ngày nghỉ, ngày cuối tuần hoặc là ngày nghỉ lễ. Với sàn IC Market thì chủ yếu nạp rút thông qua thẻ, các cái ví điện tử như là Neteller, Screen. Cổng nạp rút nội địa là có nhưng mà không mạnh. Thời gian có thể là chậm hơn. Ví dụ các bạn thực hiện cái lệnh rút tiền vào buổi sáng thì buổi chiều tiền mới về tài khoản của các bạn. Hoặc nếu như các bạn thực hiện cái lệnh rút tiền vào buổi chiều thì sang ngày hôm sau tiền mới về tài khoản của các bạn. Nếu như các bạn thực hiện các cái lệnh rút tiền vào các ngày nghỉ hoặc là các cái ngày lễ thì đến ngày làm việc tiếp theo sàn mới xử lý cái lệnh rút tiền đó. Nhìn vào đây thì các bạn có thể thấy là với những người mới thì rõ ràng Xnet sẽ là một cái lợi thế hơn. Đôi khi cái việc rút tiền mà tiền nó về tài khoản ngân hàng của các bạn luôn thì nó sẽ làm cho các bạn yên tâm hơn khá là nhiều. Về tiêu chí cộng đồng và học liệu thì Xnet có cộng đồng trader Việt cực kỳ đông đảo, group Facebook hàng chục nghìn người, hỗ trợ tiếng Việt 24/7. Các bạn vào trong cái mục chat với bộ phận hỗ trợ khách hàng thì gần như là các bạn sẽ được chat với bộ phận hỗ trợ người Việt luôn. Thế còn với IC Market thì nó mạnh hơn ở cái tài nguyên quốc tế, cộng đồng quốc tế đông nhưng tại Việt Nam thì ít hơn. Và cái hỗ trợ ở trên sàn IC Market thì nó cũng có tiếng Việt, tuy nhiên thì cái bộ phận hỗ trợ đó nó cũng không hẳn là người Việt đâu ạ. Có thể là một cái người nước ngoài họ dùng những cái bộ hỗ trợ để chat tiếng Việt với chúng ta. Tuy nhiên thì cái giao tiếp nó cũng sẽ khó khăn hơn so với sàn Xnet. Do vậy, xét về cái tiêu chí này, nếu bạn muốn vừa học vừa hỏi thì Xnet có lợi thế hơn. Sau khi xem xét và đánh giá trên những cái tiêu chí khác nhau thì chúng ta có thể rút ra được đó là Xnet nó phù hợp cho những người mới vì nó yêu cầu cái vốn nhỏ này, dễ bắt đầu, nạp rút nhanh và hỗ trợ tiếng Việt mạnh. Nó có một cái cộng đồng lớn để các bạn có thể học hỏi. Với sàn IC Market thì nó phù hợp hơn cho những cái trader chuyên nghiệp hoặc là những cái trader đã có kinh nghiệm. Speed trên sàn thì siêu thấp, tốc độ khớp lệnh chuẩn SN. Môi trường giao dịch minh bạch, hỗ trợ tốt cho giao dịch scalping hoặc là giao dịch sử dụng robot. Có thể nói nếu bạn mới bước chân vào Forex thì Xnet là một lựa chọn dễ dàng, tiện lợi hơn. Nhưng nếu bạn xác định lâu dài giao dịch chuyên nghiệp thì hãy cân nhắc đến sàn IC Market. Vâng, như vậy là trên đây là những cái thông tin so sánh giữa sàn Xnet và sàn IC Market. Hy vọng video này giúp bạn lựa chọn sàn phù hợp cho hành trình trading của mình. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy nhấn like, subscribe và chia sẻ cho bạn bè. Comment bên dưới bạn đang dùng sàn nào, Xnet hay là sàn IC Market. Chúng tôi rất muốn nghe ý kiến của bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.